đúng không? Phải tôm xong là ra cùng bé. Sao em nghe thấy chị phải hay đâu? Bà thế là điện thoại của em mà nướng nó cũng ngọt. Ăn cơm chưa? Làm ra ngoài đi vào khách thứ luộc vào cái bát. Anh cho ăn bóc ăn nướng rồi nhỉ? Trứng nướng như nào? nướng thì nó nóng chứ nóng. Nè được rồi nè. Em lóc nước miếng anh được rồi, lóc ra nhé. Không lóc ra. Này cũng được kỹ lên này. Ngô có chưa? Xã? Ngô có. À ngô chỉ có mỗi một bác này anh chị này ăn thôi à? Hết ngô. Đấy còn cái không sao là nhiều rồi. Gọi đây cả mấy bạn ơi gọi chúng ta về. Mối gì vậy trời? Cái củ đấy. Củ đấy không ngon được củ lại. Không, tôm củ này ngon hơn. Chị ấy sờ rồi. Củ đấy. Củ đấy để lâu quá. Củ đấy lúc nào chị nhắc đi dậy hắn cho vào giấy mang về. À thì nếu mà cái Tiền thì em bé rồi. Hai bánh tráng. Hello.